Bà ấy bất ngờ phát hiện cháu gái mình chăm sóc 18 năm. Hóa ra đã bị cháu đổi ngay từ lúc mới sinh và bị cha mẹ bên kia cố ý đổi chỗ. Để con gái họ được sống cuộc đời tiểu thư giàu sang. Nếu bà nghi ngờ cháu không phải là cháu gái của mình, thì bây giờ định làm gì đây? Tôi sẽ tìm hiểu sự thật. Xem Á Giao có phải là cháu gái ruột của mình không? Tiếp nối tập trước, ôi em gái ơi, tình hình bà nội tôi thế nào rồi? Anh Toàn à, sức khỏe của bà Toàn đã gần như hồi phục rồi. Từ giờ không cần kiêng khem gì nữa. Thật tuyệt vời quá. Á Giao, nhờ có cháu đấy. Nếu không, bà già này có lẽ đã chết mất rồi. Hô hô, Á Giao đúng là thần y tài thế. Bà Trịnh, bà nói thế là hơi quá rồi. So với các thần y thực thụ, cháu còn phải học hỏi nhiều lắm. Á Giao, vài ngày nữa là sinh nhật chú Mã. Đến lúc đó, tôi sẽ cho người đón cháu đến nhà ăn bữa cơm thân mật. Bà Sở Hệ Bình nghĩ nhân dịp sinh nhật chú Mã là cơ hội tốt để bàn chuyện nhận Á Giao làm con gái nuôi với chú Trần, cũng để ba anh con trai nhà mình làm quen trước với em gái. Dạ được ạ, thím Sở. Á Giao đến mừng sinh nhật tôi. Hôm đó tôi phải uống thêm vài ly mới được. Di Sở chẳng phải muốn nhận tôi làm con gái nuôi sao? Sao lại mời cả Trình Giao đến nhà họ mà ăn cơm? Nhưng thế này cũng tốt. Đến lúc đó, Trình Giao sẽ biết sự khác biệt giữa ánh trăng và thứ chẳng đáng giá. Mãi đến chiều tà, Toàn Cửu Nham mới đưa Trình Giao về nhà. Tối về nhà, bà Trịnh Thục Anh đột nhiên nhớ ra điều gì. Con trai Tiêu Hoa, Nhất Bình, Nhất An, Nhất Khang, ba đứa nhỏ này, trên đầu có phải đều có hai sợi tóc không? Triệu Vũ Bình, Triệu Vũ An, Triệu Vũ Khang là ba anh con trai nhà họ Triệu, cũng là ba anh trai của Triệu Dĩ Nham. Đúng thế, bà hỏi chuyện này làm gì? Còn Nhan Nhan thì sao? Nhan Nhan có mấy xoáy? Nhan Nhan chỉ có một xoáy. Lúc này, bà Trịnh Thục Anh nảy ra một ý nghĩ đáng sợ. Triệu Nham rất có thể không phải người nhà họ Triệu. Bà Trịnh biết ý nghĩ này có phần kỳ lạ. Nhưng so với Trình Giao, Triệu Nham chẳng có chút gì giống người nhà họ Triệu. Bà Trịnh cố gắng giữ bình tĩnh. Bà phải chứng minh Trình Giao chính là cháu gái mình. Sáng sớm hôm sau, bà Trịnh Thục Anh đến nhà họ Toàn. Chị Thục Anh, sao sáng sớm chị đã đến rồi? Chị lớn ơi, chẳng phải chị bảo muốn đến nhà Á Giao xem thử sao? Tiện thể cảm ơn cha mẹ cháu ấy à? Tôi cũng rất muốn biết cha mẹ như thế nào. Mới dạy được cô bé Á Giao xuất sắc như vậy. Nên tôi nghĩ hôm nay sẽ cùng chị đến xem thử. Tôi cũng rất quý cô bé Á Giao đó. Tôi đúng là định hôm nay đi xem thật. Chị đến đúng lúc lắm. Thế thì hai chị em mình cùng đi nhé. À Thục Anh, tôi kể chị nghe chuyện này. Chuyện gì thế? Thật ra phải nhờ cô bé nhắc tôi mới nhận ra. Chị có thấy Á Giao trông rất giống con trai chị không? Chính xác hơn là giống chị đấy. Bà Trịnh Thục Anh sững người. Hóa ra không chỉ mình bà có cảm giác này. Hy vọng hôm nay đến nhà họ Trình, kết quả sẽ không làm bà thất vọng. Thục Anh, chị đang nghĩ gì thế? Không có gì, thật ra tôi cũng có cảm giác này. Không giấu chị. Tôi cảm thấy gần gũi với Á Giao một cách kỳ lạ. Cứ như thể cháu ấy là cháu gái thất lạc bao năm của nhà họ Triệu vậy. Kỳ lạ thật đấy. Thục Anh, chị nói xem trên đời này sao lại có chuyện cháu gái không giống bà nội, mà một người chẳng có huyết thống lại giống bà nội đến thế. Bà Trịnh cũng hiểu ý ngoài lời của bà Toàn, nên quyết định kể phỏng đoán của mình cho chị bạn thân nghe. Và dặn bà Toàn, đừng nói chuyện này với bất kỳ ai. Chị nghi ngờ hai đứa trẻ này bị tráo đổi. Đúng thế, nếu không, chẳng thể giải thích tại sao Nhan Nhan lại không giống người nhà họ Triệu. Vậy bây giờ chúng ta đến nhà Á Giao ngay. Xem Á Giao có hai sợi tóc không?
Dạ, bà Toàn, bà Trịnh. Hai bà đến làm gì thế à? Sao thế, Á Giao không chào đón hai bà à? Dạ, tất nhiên là rất chào đón ạ. Bà Toàn và bà Trịnh đến chơi. Nhà cháu đúng là rực rỡ ánh sáng. Bà ngoại, bà trò chuyện với bà Toàn và bà Trịnh trước nhé. Trời nóng quá. Cháu đi pha trà trái cây mát lạnh cho các bà. Được, cháu đi nhanh nhé. Có cần giúp gì thì gọi bà nhé. Chẳng mấy chốc, Trình Giao bưng khay trà từ trong nhà ra. Bà Trịnh, bà Toàn. Hai bà nếm thử trà trái cây này xem hương vị thế nào. Bà Toàn nhấp một ngụm. Rồi ngạc nhiên reo lên. Á Giao, trà trái cây này do cháu pha à? Ngon tuyệt vời luôn. Dạ, cháu pha đấy ạ. Bà thích thì uống nhiều một chút nhé. Cháu pha nhiều lắm ạ. Đúng là tài năng đa dạng. Á Giao, bà thấy tóc cháu hơi rối này. Lại đây, bà trải cho cháu nhé. Trình Giao chẳng nghĩ ngợi gì, bước đến bên bà Toàn khom người xuống. Bà Toàn lập tức đưa tay vuốt tóc Trình Giao. Bà Trịnh Thục Anh cũng nhìn sang. Khoảnh khắc này, chẳng ai biết bà Trịnh hồi hộp đến thế nào. Là hai xoáy, đầu Trình Giao có hai xoáy tóc. Bà Trịnh cố gắng kiềm chế cảm xúc lúc này. Ngay cả bà Toàn cũng vô cùng phấn khích. Tóc Á Giao đẹp thật đấy. Đen bóng mượt mà. Như lụa là vậy. Đúng thế, đẹp lắm. Á Giao, dạo này cháu bận không? Dạ, không bận lắm ạ. Cháu đang chuẩn bị cho kỳ thi vào lớp chọn cuối cấp. Cháu muốn thi vào trường nào? Dạ, trường Nhất Trung ạ. Nhất Trung hiện là trường trung học tốt nhất ở Kinh Thành. Chất lượng giảng dạy hàng đầu. May quá, bà quen hiệu trưởng Nhất Trung. Bà sẽ nói giúp cháu một tiếng. Để cháu khỏi mất thời gian thi lớp chọn. Dạ, cảm ơn lòng tốt của bà Toàn. Nhưng cháu vẫn muốn tự mình thi đậu bằng thực lực. Bà Toàn khẽ gật đầu. Ánh mắt lộ rõ vẻ tán thưởng. Đúng là cô cháu dâu mà bà chọn. Bà ngoại của Á Giao, con cái và con rể bà, đã dạy dỗ Á Giao rất tốt. Thật ra, con gái và con rể tôi chỉ là những người thật thà, bình dị. Á Giao giỏi giang là do cháu tự nỗ lực. Mãi đến 8 giờ tối, hai bà mới lưu luyến rời khỏi nhà Trình Giao. Thục Anh, thế nào rồi? Lấy được mẫu chưa? Lấy rồi. Tôi lấy vài sợi tóc trên gối ở phòng Á Giao. Hy vọng kết quả xét nghiệm sẽ không làm chị thất vọng. Hôm sau, bà Trịnh Thục Anh hẹn gặp một học sinh làm thám tử để điều tra gia đình Trình Giao. Hôm nay tôi tìm em là muốn nhờ em một việc. Cô giúp được cô là vinh hạnh của em. Cô cứ nói thẳng đi ạ. Bà Trịnh kể ngắn gọn về chuyện của Trình Giao, rồi đưa ra một bức ảnh của Trình Giao. Tôi muốn em điều tra lai lịch của cô bé này và tình hình gia đình cha mẹ cô bé ở quê. Cô ơi, đây là cháu gái cô à? Có thể, nhưng giờ tôi chưa dám chắc. Trong khi đó, Trình Giao quyết định mua một cửa hàng gần trường Kim Đại. Cô ôm một cửa hàng ngay cạnh cổng trường. Người đi xem cửa hàng với môi giới không chỉ có Trình Giao, mà còn có một cặp vợ chồng trung niên. Môi giới chỉ giải thích cho cặp vợ chồng đó. Vì anh ta nghĩ cô bé như Trình Giao chẳng thể mua nổi cửa hàng. Anh bạn trẻ, cửa hàng này là đồ cũ à? Ở Cảng Thành chúng tôi rất kỵ. Cửa hàng cũ thế này chẳng ai muốn mua đâu. Anh bán 16 vạn là hơi cao đấy. Hay là 12 vạn, chúng tôi mua. Bà Vương, cửa hàng này rộng 70 mét vuông. Cộng với cửa hàng bên cạnh là 88 mét vuông. Còn có nhà vệ sinh và bếp riêng. 12 vạn là quá thấp. Tôi giảm giá cho bà còn 15 vạn năm, bà thấy được không? 9 vạn thôi, thêm 1 đồng cũng không được. Bà Vương, tôi sẽ xin ý kiến sếp.
Cửa hàng này thấp nhất là 14 vạn năm. Thật sự không thể thấp hơn. Dù môi giới đã giảm 1 vạn năm, nhưng bà Vương vẫn chẳng hề dao động. Bà nhà tôi nói đúng. Cửa hàng cũ mà đòi giá cao thế. 12 vạn thôi, thêm 1 đồng chúng tôi cũng không mua. Môi giới khẽ nhăn mặt. Dù anh rất muốn chốt giao dịch, nhưng giá này thực sự quá thấp. Anh bạn trẻ, anh cân nhắc kỹ đi. Chúng tôi đi xem cửa hàng khác đây. Nói xong, ông bà Vương quay người bỏ đi. Chẳng chút luyến tiếc. Vì họ biết, môi giới chắc chắn sẽ gọi họ lại. 14 vạn năm, cửa hàng này tôi mua. Cô bé, cô không đùa chứ? Cô nói thật chứ? Nghe vậy, ông bà Vương dừng bước. Quay lại nhìn Trình Giao. Ánh mắt đầy vẻ nghi ngờ. Cô bé con thế này mà trả nổi. 14 vạn năm sao? Không đùa chứ? Cửa hàng này tôi mua thật. Ông bà Vương, cửa hàng này hai người không mua nữa đúng không? Nếu hai người không mua, thì cô gái này sẽ mua mất đấy.